còn, thời gian vẫn còn, và khác tại đây thì tất cả chúng ta hãy cùng lưu luyến với nhau. Chúng ta hãy cùng gửi đến nhau những lời chúc tốt đẹp để chúng ta bước sang một năm mới với bao nhiêu điều tốt đẹp ở phía trước. Và chúng tôi tin rằng khi ngày hôm nay quý vị được thưởng thức chương trình nghệ thuật, được nghe các đồng chí lãnh đạo gửi những lời phát biểu, những lời chúc Tết đến cho tất cả những bà con tại Bà Rịa Vũng Tàu, chúng tôi cảm thấy yên tâm hơn, cảm thấy ấm lòng hơn. Và đêm nay đặc biệt chúng tôi được đứng trên sân khấu này, được gặp gỡ tất cả những bà con tại quê hương Bà Rịa Vũng Tàu, và tất cả quý vị đã làm cho chúng tôi có một mùa xuân thật ấm áp, tươi vui và hạnh phúc. Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều, và quý vị có thể dành cho chúng tôi một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nữa trước khi chúng ta cùng chuyển sang năm mới 2023. Và thưa quý vị, buổi tối ngày hôm nay quả là một buổi tối rất tuyệt vời. Tất cả chúng ta sẽ cùng nhau hô thật to, hãy cùng chào, hãy cùng chia tay năm Nhâm Dần 2022 để cùng chuẩn bị đến với những điều tốt đẹp mới, những hy vọng mới của năm Quý Mão 2023. Và chúng ta cũng xin được mời các chị em nghệ sĩ, các vũ công, các vũ đoàn, chúng ta cũng sẽ tiến ra sân khấu để cùng chào đón giây phút này ạ. Và thưa quý vị, còn 13 giây nữa. và tất cả chúng ta sẽ cùng đếm ngược ạ. 10, 9, 7,